Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong phẩm nhân tu tiên, mỹ nữ thì nhiều vô kể, nhưng người vừa có sắc đẹp, vừa có tâm cơ thâm sâu, lại đủ tàn nhẫn để bán đứng cả chồng mình thì chỉ có thể là Yến Như Yên. Từ một thiên chi kiều nữ được cả Việt quốc ngưỡng vọng, vì sao nàng ta lại trở thành kẻ phản bội bị người đời phỉ nhổ, và cái giá nào cho việc dám đối đầu với Hàn Lập? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu về cuộc đời của bà hoàng quỷ linh môn này nhé. Yến Như Yên xuất thân là hòn ngọc quý của Yến gia, đệ nhất tu tiên thế gia tại Việt quốc. Nàng sở hữu thủy hệ thiên linh căn, tư chất vạn người mới có một, nhờ thiên phú trắc tuyệt, Yến Như Yên được trực tiếp bái nhập vào Yểm Nguyệt Tông mà không cần tham gia lôi đài tỷ thí. Nếu Hàn Lập phải chật vật tính toán từng viên đan dược thì Yến Như Yên sinh ra đã ở vạch đích, nhưng bi kịch bắt đầu khi Yến gia quyết định phản bội liên minh thất phái để đầu quân cho phe ma đạo quỷ linh môn. Lúc bấy giờ, Yến Như Yên trở thành món hàng chính trị, được gả cho Vương Thiền, thiếu chủ quỷ linh môn. Có điều, cuộc hôn nhân ép buộc này khiến nàng phải cùng Vương Thiền gieo sinh tử chú. Dù bất mãn với chồng, cô nàng vẫn phải cùng hắn song tu, luyện thành huyết linh đại pháp. Thời điểm hôn lễ diễn ra, để chứng minh lòng trung thành và lấy đó làm của hồi môn, Yến gia đã tạo ra một cái bẫy kinh hoàng mang tên Đoạt Bảo Đại Hội. Hàng loạt đệ tử tinh anh của thất phái ngây thơ đến tham dự, để rồi bị hiến tế trong biển huyết sắc. Điều đáng sợ là gì các bạn biết không? Chính Yến Như Yên với vẻ ngoài băng thanh ngọc khiết đã lạnh lùng sử dụng linh hồn và huyết nhục của những đồng đạo đó để tu luyện huyết linh đại pháp, xây dựng nền móng trúc cơ cho chính mình. Con đường tu tiên của nàng ta ngay từ đầu đã được lót bằng vô số sinh mạng của người vô tội. Hơn một thế kỷ trôi qua, vật đổi sao rời, tại cuộc họp của Thương Khôn Thượng Nhân, Yến Như Yên gặp lại người quen cũ Hàn Lập. Lúc này, sự chênh lệch là một cú tát thẳng vào mặt nàng, kẻ mà năm xưa nàng không thèm liếc mắt, này đã là nguyên anh kỳ lão quái. Hắn vậy mà sở hữu uy áp dập trời chỉ sau 200 năm. Còn Yến Như Yên, dù mang danh thiên tài thiên linh căn, vẫn lẹt đệt ở kết đan kỳ, phải dựa hơi chồng và các trưởng lão để sinh tồn. Không lâu sau, trong chuyến đi lụ bảo ở tới mộ Lan Thảo Nguyên, Vương Thiền đã tự hủy bởi chính thói ngông cuồng của bản thân. Khi Vương Thiên Cổ ám toán Nam Lũng Hầu, Yến Như Yên và Vương Thiền đã liên thủ tấn công Hàn Lập. Kết quả, Hàn Lập tung ra âm ma chảm, một đao chém đứt lìa đôi chân của Vương Thiền. Vị thiếu chủ cao ngạo ngày nào giờ chỉ còn là một kẻ tàn phế, gào thét trong tuyệt vọng. Khi ấy, Yến Như Yên chứng kiến tất cả, nhưng nàng chỉ biết bàng hoàng và sợ hãi. Nàng nhận ra, trước sức mạnh tuyệt đối của Hàn Lập, sa tế hai nhan sắc đều vô nghĩa. Tuy nhiên, bước ngoặt lớn nhất của cuộc đời Yến Như Yên lại nằm ở chuyện ma cốc. Trong chuyến thám hiểm này, quỷ linh môn phạm sai lầm chí mạng khi vô tình giải phóng một con cổ ma thượng cổ. Con quái vật này đã tàn sát gần như toàn bộ dàn lãnh đạo nòng cốt của Vương gia. Lúc bấy giờ, Yến Như Yên may mắn trốn thoát, nhưng khi trở về, nàng nhận ra cán cân quyền lực đã đảo chiều. Vương gia, chỗ dựa của chồng nàng đã suy yếu tột độ vì mất hết nguyên anh kỳ. Trong khi đó, Yến gia vẫn bảo toàn lực lượng, đây chính là thời cơ để Yến gia trỗi dậy, gia tăng ảnh hưởng và cuối cùng nắm được quyền kiểm soát đáng kể đối với tông môn. Lúc này, quỷ linh môn lâm nguy khi bị Ngụy Linh Tông lăm le thôn tính. Trong cơn tuyệt vọng, Yến Như Yên buộc phải cầu cứu Hàn Lập. Nam chính của chúng ta lúc này đã là đại tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ danh chấn thiên nam. Nhưng Hàn Lập là người có thù tất báo, hắn ra điều kiện, muốn hắn giúp phải mang xác của Vương Thiền đến trao đổi. Đứng giữa tình nghĩa phu thê trăm năm và sự tồn vong của gia tộc, Yến Như Yên đã lộ rõ bản chất của một kiêu hùng tàn nhẫn. Nàng không hề phản đối, ngầm đồng ý để người nhà ra tay sát hại chính người chồng đầu ấp tay gối của mình. Cứ thế, sự ra đi của Vương Thiền là dấu chấm hết cho triều đại Vương gia, nhưng lại là sự khởi đầu cho quyền lực tuyệt đối của Yến Như Yên. Nàng đổi mạng chồng lấy sự bảo hộ của Hàn Lập, thuận lợi tiến cấp Nguyên Anh và trở thành nữ chủ nhân thực sự của quỷ linh môn. Có thể thấy cuộc đời Yến Như Yên là minh chứng rõ nhất cho sự khốc liệt của giới tu tiên. Không có bạn bè vĩnh viễn, không có tình yêu vĩnh cửu, chỉ có lợi ích là trường tồn. Các bạn nghĩ sao về hành động của Yến Như Yên? Là tàn độc hay là thức thời? Hãy để lại bình luận bên dưới cho chúng mình biết với nhé! Đừng quên like và subscribe kênh YouTube Review 5 phút để ủng hộ mình nhé! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!